Quách Tĩnh từ nhỏ lớn lên trên Đại Mạc Thanh Bình chỉ có chém giết chút xíu thôi nên làm sao biết được sự hung dữ của cá mập là như thế nào. Trong lúc hai ông già sợ đến vỡ mật ra thì anh ta chỉ trợn tròn mắt mà nhìn vì tò mò. Đồ Nhi con phải cẩn thận nếu không sẽ trở thành buffet cho chúng đó. Cảnh báo xong Hồng Thất Công liền vơ lấy 2 khúc gỗ đưa cho Chu Bá Thông và Quách Tĩnh. Hãy đánh thật mạnh vào đầu của chúng. Tiếng Hồng Thất Công vừa dứt thì một con cá mập đúng là mập luôn lao tới táp hai thầy trò. Thấy vậy Hồng Thất Công lập tức lao vút lên. Mặc dù thân bất do kỳ trên mênh mông sóng nước, nhưng Hồng Thất Công thi triển Hàng Long Thập Bát Chưởng chẳng khác gì là ở trên mặt đất. Chúng phải đòn đau con đầu đã văng đi nhưng con sau lại lù lù như cây lu tiến tới. Dùng Hàng Long Thập Bát Chưởng rất tốn sức mà đàn cá lại đông nên Hồng Thất Công chuyển sang dùng Đả Cầu Bổng Pháp. Chiêu truyền tự quyết trong Đả Cầu Bổng Pháp đánh ra Hồng Thất Công nhắm ngay thẳng đầu mà bổ. Chiêu thế quán tuyệt lập tức máu từ đầu con cá bắn ra tứ lung tung. Thấy Hồng Thất Công ra chiêu đắc thủ, Chu Bá Thông nhìn thấy thì thích chí lắm luôn. Hay quá, cho ta cùng chơi với. Nói rồi như sợ bị mất phần, Chu Bá Thông cầm cây lao vào giữa bầy cá giữ vụt đập lia lịa. Ông ta không quên lời dặn của Hồng Thất Công, cứ nhắm giữa đầu chúng mà vụt. Những con bị chảy máu thì những con khác liền lao đến cắn xé nó để ăn. Thế vậy Chu Bá Thông vui mừng lắm. Ông ta lợi dụng lúc chúng giành ăn thì phi thẳng xuống nước, thừa hư mà nhập dùng cây đập lia lịa vào bầy cá. Bọn bay thiệt ngốc quá đi, như thế thì đều sẽ bị ta đánh chết hết cho mà coi. Nhìn sang phía của Quách Tĩnh, lúc này anh ta cũng đang dùng Kháng Long Hưu Hối trong Hàng Long Thập Bát Chưởng để quá chiêu với bầy cá. Lúc đầu Quách Tĩnh có hơi bỡ ngỡ vì là lần đầu thấy dị thú biển cả, nhưng càng về sau chiêu ra càng nuột nà dễ dàng đánh văng những con lao đến tấn công. Cả ba người đều là tuyệt thế cao thủ, nhưng họ cũng chỉ thực sự mạnh khi ở trên mặt đất. Còn đối với việc thủy chiến như thế này thì liệu bọn họ có thể cầm cự được bao lâu đây? Bọn cá mập này hễ cứ thấy có máu là bơi đến tranh nhau để ăn thịt. Trận ác đấu người và cá mới đó mà đã kéo dài đến hơn canh giờ, số cá tử trận đã không biết bao nhiêu mà đếm. Nhưng máu tanh loang ra càng nhiều càng xa thì lượng cá mập lại kéo tới càng nhiều. Lão Khiêu Hóa, Quách Tĩnh huynh đệ, chúng ta hãy thử cược xem ai là người bị cá ăn trước đi. Đánh đấm với cá đã lâu nên Chu Bá Thông cũng đã chán trò này. Ông ta liền nghĩ ra thêm món cá cược để tăng thêm phần thú vị. Nghe vậy Hồng Thất Công liền đáp lại. Vậy chúng ta cược xem người nào bị cá ăn trước thì người đó sẽ là người thắng cuộc nhé. Vừa nói Hồng Thất Công vừa tung Thần Long Bái Vĩ ra bả vào mặt một con cá đang lao đến. Vậy thì ta đây xin chịu thua trước. Nghe thấy Hồng Thất Công đưa ra cách cược thì lão ngoan đồng đã vội chối đây đẩy ngay. Chu Bá Thông ngoài dùng tay còn dùng cả chân để đả thương lũ cá. Ông ta bay lượn hí hoáy rất linh hoạt nên trong ba người thì chỉ có ông ta là quần chưa dính nước. Đến gần chỗ của Quách Tĩnh ông ta liền cất tiếng hỏi. Huynh đệ yêu, ngươi có sợ không? Quách Tĩnh nghe Chu Bá Thông hỏi như vậy thì chỉ biết cười gượng thôi chứ biết nói lại thế nào đây. Anh ta đâu có biết nói đùa như Chu Bá Thông đâu. Trước thì đệ rất sợ nhưng giờ thì đỡ nhiều rồi sư huynh. Đang nói năng bình thường chợt Chu Bá Thông té nhào xuống nước. Lão Khiêu Hóa, Quách huynh đệ, ta muốn cược với hai người lắm nhưng hai người lại không chịu, vậy là ta đây thắng rồi. Chu Bá Thông trúng chưởng của Hoàng Dược Sư lúc ở trên bờ nên nhất thời không thể bình phục ngay được. Giờ đây quần nhau dưới nước với đàn cá hơn cả canh giờ thì sức cùng lực cạn mệt mỏi không chịu nổi, phải nằm sóng xoài trên mặt nước. Được, vậy đệ sẽ cược với huynh, huynh không được ngất. Ha ha, vậy mới có hứng thú chứ. Chu Bá Thông thực đã mệt đứt hơi, ông ta tỉnh dậy chỉ vì câu nói này làm cho ông ta vui mà thôi chứ thực không thể chiến đấu thêm nữa rồi. Đang lúc cơn tuyệt vọng càng lúc càng lớn thì bỗng có một chiếc thuyền đen thui lướt đến gần ba người. Thì ra người đến đó chính là hai thúc điệp nhà họ Âu Dương. Bọn họ đứng trên đầu thuyền nhìn thấy ba người lâm vào cảnh tai ương lâm đầu này thì nở một nụ cười nham nhở. Ba vị, dù thấy ba vị đang rất bận rộn, nhưng Âu mỗ ta có thể mời ba vị tạm dừng công chuyện lại mà lên thuyền này uống chén rượu được không? Lão động vật, ông là vì chuyện kinh thư võ học mà quay lại đây, vì thế ngươi đối với bọn ta không thể gọi là ân nhân cứu mạng được. Tất nhiên là không tính rồi, mau ném dây xuống cho họ đi. Không cần Chu Bá Thông phải nói toạc móng heo ra như thế thì ai cũng hiểu chuyện quay lại này là có nguyên do. Âu Dương Phong cũng không hề giấu giếm ý định của mình, liền sai Âu Dương Khắc cứu người lên. Hôm nay Âu mỗ vô ý cản trở việc đánh cá đang thu hoạch rất đặng của ba vị, ta đây thật cảm thấy có lỗi vô cùng. Dù sao thì việc cũng qua rồi, người có cản hay không thì cũng thế thôi, mà nếu hai người có hứng thú chơi tiếp thì lão ngoan đồng ta cũng không khách khí chơi tiếp. Nghe Âu Dương Phong nói mỉa, Chu Bá Thông lại tưởng hắn ta chê ông ta đánh cá không hay nên đòi thi thố. Đang lời qua tiếng lại thì đã thấy mấy tên thủy thủ đã kéo lên sàn thuyền mấy con cá mập. Lúc được kéo lên số cá này vẫn còn sống nên quẫy đành đạch ở trên sàn. Hay, ngắt không ăn được bọn ta thì để bọn ta đây chế biến các ngươi vậy, vì cá mập này là thiên hạ mỹ vị đấy, ha ha.
Hồng Thất Công thấy bọn thủy thủ bắt cá lên thuyền thì tưởng là chú cháu họ Âu tính dùng chúng làm mồi nhậu nên tư vấn vài món, nhưng sự thể thực ra lại hoàn toàn khác xa. Tiểu Điệt có một cách khác báo thù cho Hồng bá phụ. Âu Dương Khắc liền lệnh cho người chặt mấy khúc gỗ, rồi bọn chúng dùng thương mở miệng cá chống khúc gỗ đó vào giữa hai hàm răng, xong việc thì bọn thủy thủ liền quăng số cá đó xuống biển. Người làm như vậy là để nó mãi mãi không thể ăn được, sau vài ngày sẽ bị đói mà chết sao? Như thế thì chúng đâu có ăn uống gì được chứ, cùng lắm là chỉ sống được vài ngày sẽ chết đói hết. Huynh đệ trò này độc ác quá, ta không có chơi đâu. Chu Bá Thông dù ham chơi nhưng tính tình chất phác nhân hậu giống như Quách Tĩnh, việc đánh chết cá ở dưới nước chỉ là vì tự vệ, nay thấy cách làm này thì cảm thấy không vui. Còn về Âu Dương Khắc, khi bị nói là độc ác thì vẻ mặt của hắn không hề tỏ ra giận dữ mà còn thể hiện vẻ tự tin. Lão ngoan đồng, trò chơi vừa rồi vốn là do lão độc vật ta nghĩ ra đó, mà như lúc nãy ba vị đây còn giết cả ngàn con đó có sao đâu nà. Hơn nữa cá trên biển này nhiều vô số kể, lão độc vật ta đây giết chơi chơi vài con cho vui thôi làm gì mà giữ vậy. Lão độc vật, ngươi nói thì hay lắm, nếu ngươi có ngon thì nhảy xuống dưới kia triển hiện thần thông cùng ta thi giết cá, khi đó nếu ngươi giết được nhiều hơn ta thì ta đây sẽ hướng đến ngươi mà dập đầu lại 1000 cái. Bị Cảnh Khóe lão ngoan đồng bực bội liền lên tiếng thách đấu với Âu Dương Phong. Việc đó thì ta không dám, nhưng ông không tin thì chúng ta có thể cùng nhau đánh cược. Được, đánh cược thì đánh cược chứ ta sợ gì ngươi. Dựa vào bản lãnh của hắn ta thì may ra giết được trên 100 con cá mập này là cùng, ta chỉ là sợ hắn ta còn mưu mô gì khác. Hồng Thất Công không lạ gì Âu Dương Phong vì lão ta vốn nổi tiếng với tả danh của mình nên trong lòng phát sinh lo lắng. Đánh cược thì đánh cược nhưng khấu đầu thì ta đây không cần. Nếu ta thắng thì điều kiện của ta là sẽ nhờ ông một việc nhỏ, ông chỉ cần nhớ là không được từ chối nó, còn nếu ta thua thì ta sẽ chấp nhận làm theo mọi yêu cầu của ông. Ông định cá cược kiểu gì đây? Được, vậy thì phiền Thất huynh làm chứng, nhưng thắng rồi mới nói ra việc khó hoặc đối phương không thể làm được thì tính sao chứ? Hừ, thì bản thân sẽ phải tự nhảy xuống biển làm mồi cho cá. Hồng Thất Công lo lắng hỏi kỹ nhưng Chu Bá Thông háo táu đã gạt đi mà nhận lời ngay, thấy con mồi đã dính chặt vào bẫy, Âu Dương Phong lúc này nhếch mép cười tỏ vẻ đắc ý vô cùng. Ba kẻ số nhỏ là Quách Tĩnh, Hồng Thất Công và Chu Bá Thông trên đường té khỏi đảo Đào Hoa thì bị đắm thuyền, nhưng ông trời chỉ là cố ý trêu người chứ chưa cho chết nên được cứu lên thuyền của chú cháu Âu Dương Phong. Âu Dương Phong khích tướng rồi cùng Chu Bá Thông đánh cược xem ai giết được nhiều cá mập hơn, người thua sẽ phải làm một việc theo yêu cầu của người thắng cuộc. Hồng Thất Công giao du với Âu Dương Phong nhiều năm nên biết chuyện không đơn giản, nhưng nhất thời cũng chả có cách gì cản được lão ngoan đồng chui đầu vào giỏ. Nhìn Âu Dương Phong vẻ mặt tự tin khác thường thì bác cái lại càng thêm lo. Âu Dương Phong lãnh phần thi trước liền lệnh cho đám môn hạ mang đến cho mình một ly rượu, tiếp theo ông ta thổ kình khiến 2 con rắn bên trong cây ba tông cầm trên tay phải thò đầu ra. To be continued.